Đã từng có một ngày, các vị thần bỏ chạy. Không phải loài người, không phải quỷ dữ, mà chính những kẻ bất tử trên đỉnh Olympus quay lưng bỏ trốn trong sợ hãi. Bởi vì từ lòng đất sâu nhất, một sinh vật được sinh ra không để cai trị, mà để hủy diệt thần linh. Hắn có 100 cái đầu rồng. Hắn phun ra lửa từ mắt và miệng. Và chỉ cần hắn bước thêm một bước, trật tự của thế giới sẽ sụp đổ vĩnh viễn. Tên của hắn là Tai Phong. Và đêm nay, chúng ta sẽ kể lại khoảnh khắc khi ngay cả Rớt cũng từng gục ngã. Đêm đó, bầu trời không còn là bầu trời. Nó giống một tấm da đen bị xé rách, để lộ ra thứ ánh sáng đỏ quằn quại phía sau. Gió thổi qua những cánh rừng như tiếng rên của một thế giới đang hấp hối. Và sâu dưới lòng đất, trong lớp đá lạnh lẽo nơi không có tiếng người, một mối hận thù đã tồn tại từ thuở khai thiên lập địa, lại thức dậy. Gaia đất mẹ vẫn chưa từng quên. Bà vẫn nhớ ngày các Titan bị đánh bại, bị trói và ném xuống Tartaros, nơi vực thẳm sâu nhất của vũ trụ. Bà vẫn nghe tiếng gào của họ vọng lên qua từng lớp đất, từng tầng đá, như những vết cào bất lực vào lòng thế giới. Và mỗi lần tiếng gào ấy vang lên, oán hận trong Gaia lại càng đặc quánh. Rớt đã dựng lên trật tự mới trên đỉnh Olympus, nhưng với Gaia, đó chỉ là một vương triều được xây trên xiềng xích và sự sỉ nhục. Và rồi, Gaia quyết định tạo ra thứ mà trật tự của Rớt không thể chịu nổi. Không phải một đạo quân, không phải một lời nguyền, mà là một sinh vật sinh ra để hủy diệt các vị thần. Gaia kết đôi với Tartaros chính vực thẳm, và từ sự giao hòa ấy, Tai Phong ra đời. Không có tiếng ru, không có ánh sáng chào đón, chỉ có tiếng nứt vỡ của đá, tiếng rít của lửa và mùi lưu huỳnh như máu cháy. Tai Phong lớn lên như một cơn ác mộng có hình dạng. Hắn cao đến mức tưởng như đầu chạm trời. Vai hắn rộng như đường chân trời. Tiếng nói của hắn ầm ầm như thác đổ và sấm rền cùng một lúc. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải sức mạnh của hắn, mà là sự quái dị của hắn. Tai Phong không có một cái đầu, hắn có 100 cái đầu rồng và đầu rắn. Chúng tua tủa, ngoằn ngoèo, lúc nào cũng quằn quại như đang đói. Mỗi cái miệng mở ra là một cơn bão, rít, gầm, rú, thét. Hắn có thể phát ra đủ mọi thứ tiếng của muôn loài, sủa như chó, hót như chim, gầm như sư tử, và có lúc hắn cười một tiếng cười khiến sống lưng mọi sinh vật đóng băng. Tai Phong có cánh, và hắn bay qua bầu trời như một bóng đen che mất mặt trời. Mắt hắn phun ra lửa, miệng hắn phun ra lửa. Những lưỡi lửa dài và dữ liếm sạch mọi thứ chúng chạm vào, cây cối, đá núi, đền thờ, cả hy vọng. Khi Tai Phong tiến về Olympus, đó không còn là một cuộc tấn công. Đó là ngày tận thế bắt đầu. Các vị thần trên đỉnh Olympus đã từng kiêu ngạo. Họ đã từng tin rằng sau chiến thắng trước Titan, không còn thứ gì đủ sức lay chuyển ngai vàng của Rớt. Nhưng khi Tai Phong xuất hiện, sự kiêu ngạo ấy chết ngay trong khoảnh khắc. Sự thật đáng buồn là các vị thần đã bỏ chạy. Họ rời Olympus trong hoảng loạn, chạy thẳng đến Ai Cập, tìm mọi cách để biến hình, để trốn trong lớp da của thú vật, để trở thành thứ gì đó, miễn là không phải đối mặt với Tai Phong. Olympus vắng lặng, lạnh lẽo như một ngôi mộ. Chỉ còn lại Rớt. Vị vua của các vị thần không bỏ chạy, không phải vì không biết sợ, mà bởi nếu Rớt lùi bước, trật tự của thế giới sẽ sụp đổ, và tên của Rớt sẽ bị xóa khỏi lịch sử như một kẻ thất bại. Rớt bước ra, đối diện Tai Phong. Hai kẻ đứng đó, giống như hai cực của vũ trụ, một bên là luật lệ và sấm sét, một bên là hỗn mang và lửa địa ngục. Và rồi, bầu trời nổ tung. Rớt giáng sét. Những tia sét không còn là ánh sáng, nó là lưỡi dao của thần linh, chém rách mây, xé toạc không khí. Núi non rung chuyển như muốn quỳ xuống. Nhưng Tai Phong đáp trả bằng lửa, những ngọn lửa dữ dội đến mức biển cũng sôi lên, sông cạn nước, đất nứt ra và gầm rú. Khói bụi che kín thế gian, trời quằn quại trong hơi nóng cuộn lên dày đặc. Ở tận dưới sâu, Hades trong địa ngục cũng run lên vì sợ hãi. Ngay cả Kronos và các Titan bị giam giữ cũng hoảng loạn, vì họ hiểu nếu Tai Phong thắng, Tartaros sẽ mở cửa và thế giới sẽ rơi vào tay hỗn mang. Cuộc chiến kéo dài, không ai biết bên nào sẽ thắng. Cho đến khi Rớt tung ra một đòn sét cực mạnh. Tai Phong loạng choạng rồi ngã gục. Một khoảnh khắc im lặng rơi xuống. Rớt tiến lên, định kết thúc trận chiến. Nhưng đó là lúc sai lầm chết người xảy ra. Tai Phong không hề gục ngã, hắn chỉ lùi lại để chờ khoảnh khắc Rớt đến gần. Bất chợt Tai Phong vùng dậy, giật lấy vũ khí trong tay Rớt và bổ xuống một đòn như trời sập. Rớt bị đánh ngã, rơi khỏi thiên không như một vì sao bị dập tắt, và trước khi Rớt kịp đứng dậy, Tai Phong lao tới. Hắn không thể giết Rớt bởi Rớt bất tử.
Vậy nên Tai Phong chọn cách tàn nhẫn hơn. Hắn lóc gân tay, lóc gân chân Rớt. Không máu phun ra như người trần, nhưng nỗi đau là thứ có thể làm một vị thần muốn phát điên. Rớt trở thành một cơ thể bất động, sống mà như chết. Tai Phong nhấc Rớt lên như nhấc một chiến lợi phẩm, đem ném vào một hang sâu, hẻo lánh, rồi khóa lại như chôn một bí mật. Sau đó, Tai Phong bọc những dây gân của Rớt trong da gấu và giao cho con rồng Delphine canh giữ. Tai Phong tin rằng hắn đã chiến thắng vĩnh viễn. Và giờ, chỉ còn một việc nữa thôi, mở Tartaros, giải thoát các Titan và nghiền nát Olympus. Thế giới bước vào khoảnh khắc tuyệt vọng nhất. Không có Rớt, Olympus chỉ là một ngai vàng rỗng. Không có Rớt, các vị thần không còn người dẫn đường. Và nếu Titan được giải thoát, mọi thứ sẽ quay về thời đại hỗn mang, nơi kẻ mạnh nuốt kẻ yếu, nơi ánh sáng bị bóp nghẹt bởi bóng tối. Nhưng trong bóng tối ấy, vẫn có hai cái bóng bước ra. Hermes và Pan. Hai người con của Rớt hiểu rằng đối đầu Tai Phong bằng sức mạnh là tự sát, chỉ có thể thắng bằng trí tuệ và mưu kế. Họ lên đường, mang theo một cây đàn lia và một ống sáo. Họ lần đến nơi Tai Phong đang ngạo nghễ tận hưởng chiến thắng. Tai Phong kẻ chưa từng biết đến cái đẹp lần đầu tiên nghe thấy âm nhạc. Tiếng đàn vang lên, thánh thót, êm ái, như giọt nước rơi trong hang tối. Tiếng sáo theo sau, như gió lướt qua đồng hoang chết chóc. Tai Phong đứng sững. Một con quái vật sinh ra từ hận thù, bỗng nhiên bị thôi miên bởi thứ mà hắn không thể đốt cháy, không thể cắn xé. Hắn say mê. Và khi Hermes bất chợt dừng đàn, thở dài, nói rằng cây đàn này đáng tiếc quá, giá mà có được một cây đàn còn tuyệt diệu hơn, Tai Phong cắn câu. Hơn nữa ư? Tai Phong hỏi. Hermes bình thản đáp, giọng lạnh như một lưỡi dao, có thể, nhưng muốn âm thanh đạt tới sự hoàn mỹ, cần gân của một vị thần để làm dây đàn. Tai Phong cười. Hắn tin rằng Rớt đã bị biến thành phế vật. Hắn tin rằng không còn thứ gì có thể chống lại hắn. Và trong cơn tự mãn đó, Tai Phong tự tay đi lấy bọc gân của Rớt, giao cho Hermes và Pan như giao chìa khóa của chính thất bại mình. Hermes và Pan không nói thêm một lời. Họ lao thẳng vào hang sâu nơi Rớt bị giam. Trong bóng tối lạnh lẽo, họ nhanh như gió, khéo như dao mổ, nối lại từng sợi gân vào bắp thịt của Rớt. Và rồi, điều không tưởng xảy ra. Rớt đứng dậy. Sự sống trở lại trong đôi mắt của vị vua thần linh, không phải ánh sáng ấm áp, mà là ánh sáng của cơn bão. Rớt không gầm, không thét, chỉ im lặng bước ra khỏi hang như một vị thần vừa trở về từ cái chết. Và lần này, Rớt không chiến đấu để chứng minh sức mạnh. Rớt chiến đấu để kết thúc nỗi kinh hoàng. Rớt đứng trên cỗ xe có cánh, giữ khoảng cách, giáng sét liên hồi. Sấm sét bủa vây Tai Phong thành một lưới lửa. Tai Phong gầm rú, nhấc núi ném lên trời như ném đá. Nhưng Rớt tạo ra phong ba bão táp, khiến núi bay ngược lại, đè xuống thân thể quái vật. Tai Phong bắt đầu lùi. Lần đầu tiên, kẻ hủy diệt biết sợ. Hắn bỏ chạy. Rớt rượt theo, giáng sét chém rụng từng cái đầu rắn, từng cái đầu rồng. Mỗi cái đầu rơi xuống là một tiếng gào khiến trời đất rạn nứt. Tai Phong hoang mang, cắm đầu chạy như một cơn ác mộng đang bị ánh sáng săn đuổi. Và rồi, Rớt tung đòn cuối. Ngọn núi Etna bị nhấc lên. Hãy tưởng tượng một vị thần ném cả một ngọn núi như ném một hòn đá. Etna lao xuống, đè sấp Tai Phong, kết liễu hắn. Thân xác Tai Phong bị chôn vùi dưới núi, nhưng lửa trong cơ thể hắn vẫn phun lên từ miệng núi lửa, đỏ rực, dữ dằn, như hơi thở cuối cùng của một con quỷ không cam chịu chết. Để yên tâm hơn nữa, Rớt tống giam Tai Phong xuống Tartaros, vực sâu mà chính hắn được sinh ra. Nhưng bi kịch của thế giới chưa dừng lại ở đó. Trong Tartaros, Tai Phong kết duyên với Echidna, quái vật nửa phụ nữ, nửa rắn. Và từ đó, một dòng dõi quái vật ra đời, Chimera, Cerberus, Hydra, Sphinx, Medusa, như những chiếc gai độc cắm vào lịch sử loài người. Và Tai Phong còn sinh ra những ngọn gió hung bạo, những cơn bão không thuộc về thiên nhiên, mà thuộc về sự thù hận, cuốn thuyền bè xuống biển, phá nát mùa màng, để lại tiếng khóc của kẻ mất người thân. Nhưng dù thế nào, Olympus vẫn đứng vững. Rớt trở về đỉnh Olympus, mở tiệc mừng chiến thắng. Các vị thần quay lại, giả vờ như họ chưa từng chạy trốn, giả vờ như họ chưa từng bỏ mặc Rớt một mình. Nhưng lịch sử không quên. Bởi đã từng có một khoảnh khắc, cả thần linh cũng biết sợ. Và Rớt, vị thần của sấm sét, đã hiểu ra một điều, trật tự không tồn tại vì lòng tốt, trật tự tồn tại vì có kẻ đủ tàn nhẫn để bảo vệ nó. Sau chiến thắng, Rớt mở cổng Tartaros, giải thoát Kronos và các Titan, đưa họ đến những hòn đảo xa xôi gọi là Ice of the Breast, nơi vinh quang cũ được cất giữ như một ký ức bị khóa lại. Thế
Thế giới bước vào thời đại của anh hùng. Nhưng dưới lớp đất sâu, trong những cơn địa chấn, trong tiếng núi lửa Etna phun trào, người ta vẫn thì thầm rằng Tai Phong chưa hẳn đã im lặng hoàn toàn. Bởi có những con quái vật, dù bị chôn vùi, vẫn sống trong nỗi sợ của thế gian. Và đôi khi đêm tối quá dài, bạn sẽ tự hỏi, nếu một ngày Tartarus lại mở cửa, liệu Zeus có còn kịp giáng xét lần nữa không? Tai Phong đã bị chôn vùi, nhưng lửa của hắn vẫn còn phun lên từ lòng núi Etna. Bởi có những con quái vật không chết đi, chúng chỉ ngủ yên trong ký ức và nỗi sợ của nhân loại. Nếu bạn còn muốn nghe những câu chuyện nơi thần linh từng run sợ, nơi trật tự được dựng lên bằng máu và sấm sét, hãy ở lại và để lại một dấu hiệu rằng bạn vẫn đang lắng nghe trong bóng tối.